Theo cách đây mấy tháng tự dưng con sợ mình thích bạn khác cùng giới vì thấy bạn dễ thương. Cùng giới tức là cùng giới với mình đó, đúng không? Vì thấy bạn dễ thương trong khi con vẫn đang có người yêu là nam rồi. Con không biết là tại tự dưng sao lại con không biết là tự dưng sao lại suy nghĩ đó, rồi từ đấy con sợ tiếp xúc hay là chơi với bất kỳ ai cùng giới. Con nghi ngờ bản thân mình. Con vẫn thương bạn trai con và cũng không có ý muốn làm con trai hay làm gì đó với bạn cùng giới kia cả. Nhưng đầu con lúc nào cũng sợ, rồi con sợ mấy bạn nữ khác luôn. Bây giờ con lại hay để ý người khác mặc đồ ngắn dài, nhất là mấy người cùng giới với mình. Cô cho con lời khuyên, con bị sao ạ? Bị cái gì giờ? Mình biết mình thôi chứ, mình phải là người biết mình trước chứ, đúng không? Mình phải biết mình rõ nhất chứ, hỏi cô biết làm sao? Cô đâu phải là bạn đâu, cô đâu có biết được. Tức là cái nhu cầu giới tính của mình, thật ra người cùng giới cũng có thích nhau không? Có thích nhau, không phải là thích cái kiểu mà có cái nhu cầu quan hệ đồng giới, quan hệ giới tính đồng giới với mình đâu. Thích là thích sao hả? Bạn đẹp cũng thích, như sư cô này, cô rất là thích nhìn các bạn đẹp thật sự luôn. Cô thấy các em nào mà đẹp cô rất là thích luôn, cho nên cô rất là khuyến khích các bạn đi chùa thật là xinh xắn, đáng yêu, dễ thương, chứ không phải lúc nào cũng lùi xùi hôi hám. Tự nhiên mình đi chơi thì mình lộng lẫy quá chừng, cái mình đi chùa cái mình lùi xùi gì đúng ra luôn, không phải vậy. Cô khuyến khích các bạn đó, có làm con gái không cần phải làm mẹ, không cần phải làm vợ, nhưng phải làm đẹp đó. Cô rất là thích nhìn các bạn đẹp, nên mà cái thích nhìn đó của cô là thích cái đẹp, chứ không phải là thích có cái quan hệ gì đó với bạn đó, đâu có đâu. Cho nên ví dụ mình thấy một cái đối tượng cùng giới với mình nhưng mà bận đồ thời trang nè, trang điểm đẹp nè, làm kiểu tóc đẹp nè, rồi nói năng ứng xử hòa nhã, nói chung là khéo léo, nhu nhuyến, dễ thương, cái người rất là hoạt bát năng động, thì mình cũng có thể thích người ta bình thường nữa, đâu có gì đâu, không có vấn đề gì hết. Cho mình cũng có người yêu là nam, đúng không? Mình cũng không có nhu cầu quan hệ đồng giới luôn, đúng không? Vậy đâu có vấn đề gì đâu, có gì đâu. Còn cái chuyện mà mình để ý người ta mặc đồ dài ngắn là cái đó là bắt đầu mình để ý người ta nhiều quá rồi đó. Thôi mình quay lại nhìn mình thôi. Rồi cô thấy là thay vì sợ hãi vu vơ nghi ngờ giới tính của mình thì mình hãy thực tập chánh niệm thôi. Nếu là con Phật thì lúc nào cũng giữ chánh niệm bằng cách niệm Phật, chú ý hơi thở ra vào, tùy bạn. Có người ta quán hơi thở, có người ta đặt đề mục là cứ niệm Phật Buddha vậy thôi, niệm ơn Đức Phật đó. Thì hoặc là thậm chí có người còn trì chú nữa. Nếu như mà mình đặt tâm của mình chánh niệm trong một cái pháp quán nào đó thì mình sẽ không có nghĩ lung tung vu vơ mông lung tùm lum vậy đâu. Rồi ngoài ra là bạn phải thực tập là như lý tác ý. Như lý tác ý là gì? Cái này cô có giảng trong bài thất giác chi và bài tứ niệm xứ rồi nha. Hai bài này trong chuỗi bài Phật học phổ thông, bạn lên kênh YouTube Giác Lệ Hiếu, bấm chữ thất giác chi Giác Lệ Hiếu là nó sẽ hiện ra. Thì cái phần thực tập như lý tác ý này, tức là mình thực tập là cái gì cần tác ý thì mình mới tác ý, còn cái gì không đáng để tác ý chúng ta sẽ không nên tác ý. Tức là mình không nên đặt những cái suy nghĩ tưởng tượng tâm ý của mình vào những cái đối tượng không cần thiết và những cái vấn đề không cần thiết. Mình chỉ như lý tác ý, thấy bản chất của vạn pháp như nó vốn là, cái đó gọi là như lý tác ý, thấy rõ sự vật hiện tượng của nó, Yoshino Naskara đó. Thì cho nên là mình thấy là nếu mình như lý tác ý thì cái việc mà ngắm nhìn, đánh giá, phân tích rồi tưởng tượng về những cái mối quan hệ hoặc ngoại hình của người khác không có đáng để mình cần phải để tâm nha. Mình quay lại nhìn chính mình, cải thiện bản thân mình, vậy là đủ ha. Rồi đối với Phật tử thì cô chỉ khuyên là phải nuôi dưỡng chánh niệm, thực tập chánh niệm cho nó lớn thì mình tự nhiên mấy cái suy nghĩ tạp niệm nó sẽ rơi rụng thôi.